Bonjour à tout le monde, je m'appelle Tuynh. Chào mừng các bạn nhé đến kênh Tự học tiếng Pháp cùng Tuynh. Mình tên là Tuynh. Và hôm nay chúng ta sẽ conjuguer các động từ kết thúc là er đối với thì l'imparfait de l'indicatif. Ok nha các bạn, ở đây thì cũng rất là nhiều các động từ kết thúc là er và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nó trong bài học ngày hôm nay, cũng như các động từ các cái formation của nó y chang các động từ khác nha các bạn. Pour former l'imparfait de tous les verbes, accepter être, on prend la première personne du pluriel du présent nous. On supprime la terminaison ons et on ajoute les terminaisons AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. Tương tự như các động từ khác, ta lấy gốc ở thì présent đối với chủ từ nous, mà các động từ chia ở chủ từ nous đó chúng ta bỏ ONS và chúng ta thế thành là AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ và AIENT sao cho phù hợp với lại các sujet. Và trường hợp này chúng ta sử dụng cho tất cả các động từ chỉ trừ động từ être. Và ở đây thì chúng ta sẽ conjuguer cùng với một số các động từ liên quan. Đầu tiên đó là động từ prendre, có nghĩa là take, là mang theo hoặc là bắt cái gì đấy, bắt xe thế. Đấy thì chúng ta sử dụng động từ prendre. Mà chia ở thì l'imparfait thì chúng ta lấy gốc của chủ từ nous. Khi chia ở présent thì chúng ta có là prenez, thì chưa? Vậy khi mà chuyển thành là l'imparfait thì chúng ta sẽ bỏ ONS ở thì présent và chúng ta thế thành là IONS, ta được là prenions. Và phù hợp với lại các sujet nous. Các sujet khác thì chúng ta chỉ thay đổi cái đuôi ONS thành đuôi AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ và AIENT thì nó sẽ ra thôi. Các sujet là je, tôi, tu, bạn, il, anh, ấy, elle, cô ấy, ông, chúng ta hoặc là họ, người ta đó. Nous thì chúng ta có thể nói là chúng ta, chúng tôi, vous, bạn, các bạn, quý vị, il, họ, elle, họ, il toàn là đực, il toàn vừa đực vừa cái, hoặc là elle toàn là nữ, còn là cái thì chúng ta sử dụng như vậy để xác định được. Chúng ta có là je prenais, tu prenais, il, elle, on prenait, nous prenions, vous preniez, il, elle prenait. Tương tự chúng ta có động từ liên quan, ví dụ như là động từ apprendre, nghĩa là học này, comprendre, hiểu biết cái gì đấy. Và hai động từ như vậy. Chúng ta có động từ attendre, nó bắt đầu bằng chữ A nên chúng ta chữ je ở sujet je chúng ta sẽ bỏ e và chúng ta thế thành lại j apostrophe thì chúng ta có là j'attendais. Attendre có nghĩa là chờ đợi cái gì đấy, chờ đợi ai đấy ha. J'attendais, tu attendais, il, elle, on attendait, nous attendions, vous attendiez, ils attendaient, elles attendaient, et voilà. Chúng ta tương tự ví dụ như là động từ attendre, répondre, vendre, descendre. Entendre có nghĩa là mình nghe, répondre có nghĩa là mình trả lời, mình đáp lại, hồi âm lại, vendre mình bán cái gì đấy, descendre có nghĩa là mình đi xuống, mình xuống, ví dụ xuống lầu hay là xuống tầng gì đó thì chúng ta sử dụng là descendre. Voilà. Rồi động từ perdre có nghĩa là mất đi cái gì đấy. Ví dụ tôi mất bóp, tôi mất nhà, tôi mất xe, tôi mất dép chẳng hạn như vậy. Khi mà có phản thân verb promino sơ thì chúng ta có hiểu đó là lạc trôi, lạc mất, lạc đường chẳng hạn. Thì chúng ta có ví dụ như là tôi lạc đường thì chúng ta có thể là je perde thì có nghĩa là tôi lạc. Khi mà chia l'imparfait thì nó sẽ biến thành là je me perdais. Voilà. Ở đây thì chúng ta lấy gốc ở chủ từ nous là chia ở thì présent thì là perdons. Vậy thì chia ở thì l'imparfait thì nó sẽ biến thành là perdions. Voilà. Je me perdais, tu te perdais, il, elle, on se perdait, nous nous perdions, vous vous perdiez, il, elle se perdait. Voilà. Tiếp tục chúng ta có động từ lire có nghĩa là đọc. Lấy gốc là nous lisons thì chúng ta sẽ có là nous lisions. Et voilà. Je lisais, il lisait,
il, elle, on lisait, nous lisions, vous lisiez, il, elle lisait. Voilà. Tiếp tục chúng ta có tương tự như động từ là conduire, lái, điều khiển, lái xe ha. Produire có nghĩa là sản xuất ra gì đấy. Rồi, chủ từ écrire, động từ écrire, chúng ta bỏ cái r, chữ i, r, chúng ta sẽ biến thành chữ v thì nó sẽ biến thành écrire, écrire thì chúng ta sẽ biến thành là chữ v, chữ r thì biến thành chữ v và chúng ta thế thành AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ và AIENT. J'écrivais, tu écrivais, il écrivait, elle écrivait, on écrivait, nous écrivions, vous écriviez, ils écrivaient, elles écrivaient. Voilà. Chúng ta có động từ s'inscrire thì có nghĩa là mình đăng ký cái gì đấy thì chúng ta có động từ bản thân s'inscrire. Je m'inscrivais, tu t'inscrivais, il s'inscrivait, elle s'inscrivait, on s'inscrivait, nous nous inscrivions, vous vous inscriviez, il s'inscrivait, elle s'inscrivait. Voilà. Chúng ta có động từ mettre thì chúng ta chia ở thì l'imparfait thì tương tự thôi. Chúng ta lấy gốc ở thì présent ons của nous á, nous mettons thì nó sẽ biến thành là nous mettions và chúng ta giữ lại cái phần trước, phần sau thì chúng ta đổi thành là AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ và AIENT phù hợp với lại các sujet. Je mettais, tu mettais, il mettait, elle mettait, on mettait, nous mettions, vous mettiez, il mettait, elle mettait. Voilà. Tương tự chúng ta có động từ là promettre, lời hứa, promise đó, hứa hẹn, admettre có nghĩa là ngưỡng mộ là. Voilà. Sujet đối với động từ battre, tranh đấu hoặc là đấu với ai đó thì chúng ta có động từ là battre, se battre. Je me battais, tu te battais, il se battait, elle se battait, on se battait, nous nous battions, vous vous battiez, il se battait, elle se battait. Tiếp tục chúng ta có động từ connaître. Ở động từ này thì chữ ngay chữ y thì chúng ta có là accent circonflexe. Đây là một sự chúng ta cần phải chú ý ha. Cũng đơn giản thôi, khi ở thì présent đó thì chúng ta có là connaissons. Đối với chủ từ nous thì chúng ta bỏ ons đi thế thành là ions, ta được là nous connaissions. Và chúng ta giữ lại là connaissent và chúng ta chỉ thêm cái hậu tố AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ và AIENT sao cho phù hợp với lại các sujet. Chúng ta có là je connaissais, tu connaissais, il, elle, on connaissait, nous connaissions, vous connaissiez, il, elle connaissait. Voilà. Đó là động từ connaître, biết cái gì đấy thì chúng ta sử dụng động từ là connaître. Theo sau đó là một cái COD. Và động từ tương tự ví dụ như là động từ reconnaître. Voilà. Rồi chúng ta có động từ vivre thì chúng ta chia bình thường thôi, lấy chủ từ nous hay làm gốc là vivons, chúng ta bỏ ons thay thành là ions ta được là nous vivions. Je vivais, tu vivais, il, elle, on vivait, nous vivions, vous viviez, il, elle vivait. Voilà. Rồi động từ cuối cùng mà mình giới thiệu cho các bạn động từ suivre, follow ai đó, theo dõi ai đó, theo ai đó thì chúng ta có động từ là suivre. Thì chúng ta chia bình thường thôi, chủ từ nous là suivons, vậy thì chúng ta có thể thành là suivions và chúng ta thế đuôi. Chúng ta có được là je suivais, tu suivais, il, elle, on suivait, nous suivions, vous suiviez, il, elle suivait. Đó là tất cả mình chia sẻ cho các bạn phần chia động từ đối với thì l'imparfait, kết thúc là RE. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nhớ đăng ký kênh, abonnez-vous. Merci bien, au revoir, à la prochaine fois.